Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CCNT Shop. Trong video lần này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình tính năng Email Alert trên Firewall FortiGate. Đây là một tính năng được sử dụng để thông báo qua email cho admin về những sự kiện diễn ra trên Firewall, bao gồm login, logout, thay đổi về cấu hình, độ xác thực, thay đổi về trạng thái HA hay là những hành động truy cập trang web trái phép hoặc phát hiện virus, cho phép admin có những hành động nhanh chóng đối với các vấn đề này. Trước hết, để cấu hình tính năng này, các bạn cần đảm bảo kết nối Internet diễn ra bình thường và kiểm tra cài đặt tài khoản email của mình. Các bạn cần có được địa chỉ của mail server, tài khoản email và số port. Những thông tin này nếu các bạn không biết thì có thể liên hệ nhà cung cấp dịch vụ mail để hỏi nhé. Các bạn cũng có thể tự kiểm tra trên các ứng dụng mail thông thường. Ở đây mình sẽ kiểm tra thông tin email của mình trên phần mềm Outlook. Đối với Gmail của Google thì các bạn cũng làm tương tự thôi. Các bạn vào mục File. Tiếp theo các bạn chọn Account Setting và chọn Server Setting. Giao diện cài đặt sẽ hiện ra. Ở đây các bạn có thể thấy hai mục là Incoming Mail, tức là thư được gửi đến, và Outgoing Mail là thư được gửi đi. Chúng ta cần quan tâm đến URL của mail server và port, bởi vì đây sẽ là thông tin để gửi mail cảnh báo trên FortiGate. Sau khi kiểm tra cấu hình xong thì các bạn bắt đầu truy cập vào FortiGate để cấu hình. Đầu tiên, các bạn cần thiết lập để email cảnh báo được gửi đi. Các bạn vào mục System, chọn Advanced và Enable phần Use Custom Email Server lên. Theo mặc định thì FortiGate có một SMTP server là notification.fortinet.com. Chúng ta cần sử dụng URL của mail server vừa kiểm tra ở bước trên để đảm bảo quá trình gửi mail được thành công đến địa chỉ mail của mình. Tiếp đến là port. Tùy vào giao thức đang sử dụng cho mail server mà các bạn nhập số port tương ứng. Ở đây mail server đang sử dụng SMTPS với lớp mạo hóa là SSL-TOS, nên để gửi thư mình sẽ nhập số port là 465. Tiếp nữa chúng ta có Default Reply To. Đây là một mục tùy chọn, các bạn có thể không cần nhập mục này do đây chỉ là phần chú thích để chúng ta cần phản hồi đến email nào. Tiếp theo các bạn cần xác thực tài khoản email gửi thư với mail server. Các bạn phải nhớ password của mình nhé, bởi vì đây sẽ là email mà mail server dùng để gửi thư cảnh báo. Cuối cùng trong phần này là Security Mode. Các bạn sử dụng SMTP server với port là bao nhiêu thì chọn loại bảo mật tương ứng nhé. Ở đây mình chọn SMTPS theo số port 465 ở trên. Sau khi thiết lập xong thì các bạn ấn Apply để lưu. Bây giờ các bạn cần thiết lập cảnh báo email. Truy nhập vào phần Log and Report. Chọn Log Setting. Tại mục Event Logging, các bạn chọn loại sự kiện mà mình muốn nhận cảnh báo. Ví dụ như hoạt động của hệ thống, hoạt động của user, VPN hay là các sự kiện về HA. Hoặc các bạn cũng có thể chọn All để lựa chọn tất cả. Cuối cùng chọn Apply để lưu nhé. Sau khi thiết lập các sự kiện cảnh báo này, bây giờ các bạn cần chỉ định email để nhận những cảnh báo ấy. Cũng trong phần Log and Report, các bạn vào mục Email Alert Setting và Enable nó lên. Mục From và To thì các bạn đều để địa chỉ email của mình. Ngoài ra cũng có thể ấn dấu cộng để thêm một địa chỉ email khác nhận cảnh báo. Trong mục Alert Parameter, các bạn có thể thấy có hai option. Nếu các bạn chọn Event thì chúng ta sẽ nhận được tất cả các cảnh báo theo sự kiện mà mình vừa chọn trong phần Log Setting. Còn nếu các bạn Severity thì FortiGate sẽ gửi cảnh báo theo các mức level tối thiểu. Ở đây mình sẽ chọn gửi cảnh báo theo Event. Tiếp theo, chúng ta có mục Interval. Đây là phần cài đặt thời gian mà sau mỗi bao nhiêu phút thì sẽ gửi mail cảnh báo một lần. Ở đây mình sẽ chọn là 1 phút. Tiếp theo bên dưới là các mục cảnh báo cụ thể hơn về những sự kiện mà chúng ta vừa thiết lập trong phần Log Setting. Cùng có các mục an ninh như là phát hiện xâm nhập để các bạn nhận biết được nếu có người lạ truy nhập vào firewall này, phát hiện virus, lọc trang web để chặn được các cái truy nhập vào những trang web mà không cho phép, chúng ta sẽ phát hiện được những cái truy cập đó. Chặn lưu lượng theo policy. Chúng ta còn có các thông báo về tính quản trị như là phát hiện dung lượng bộ nhớ sắp hết. Ví dụ như là mình đặt 80% thì nếu như ổ đĩa đặt đến ngưỡng này thì mình sẽ biết được và có những cái biện pháp để cải thiện. Tiếp theo là login, logout để thông báo cụ thể về trạng thái truy nhập vào firewall.
thay đổi cấu hình, giúp chúng ta biết được và kiểm soát được những cái thay đổi về cấu hình trên firewall, cũng như là các phát hiện lỗi về VPN như dưới đây. Các bạn muốn nhận cảnh báo nào thì bật nó lên nhé. Sau khi lựa chọn xong thì các bạn ấn Apply để lưu. Rồi như trên đây thì mình đã bật cảnh báo về trạng thái login logout. Bây giờ mình sẽ thử logout ra và đăng nhập lại để xem mail gửi về thế nào nhé. Ở đây mình đã thấy có thông báo email. Bên trong có phần tiêu đề chứa một số thông tin như là thời gian này, tên thiết bị, loại sự kiện của system, level cảnh báo là information, mô tả log là admin login successful với user là admin, và cái thiết bị đăng nhập của mình có địa chỉ ở đây với phương thức là HTTPS. Nếu sau một lúc mà các bạn vẫn chưa nhận được email thì chúng ta có thể debug trong giao diện dòng lệnh để xem nó đang có sự cố gì. Các bạn gõ câu lệnh là diagnose log alert mail test. Câu lệnh này sẽ gửi một email test để truy vấn các thông tin. Trên đây các bạn có thể thấy from từ mail server, địa chỉ email nhận, SSL đã kết nối và trạng thái gửi mail thành công. Như vậy quá trình gửi mail của mình không có lỗi gì. Nếu các bạn đang gặp lỗi chưa thể gửi mail thành công thì hãy kiểm tra lại những thông tin đã cấu hình ở phần cài đặt vừa rồi nhé. Như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình chức năng email alert để gửi thông báo về các sự kiện trên firewall FortiGate. Nếu các bạn có thắc mắc thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.